Có một sự thật tôi từng không dám thừa nhận. Tôi nói mình muốn khỏe, nhưng lại bám chặt vào nỗi sợ mất đi cảm giác được ai đó, cái gì đó bảo vệ mình. Có một thời gian, tôi nằm trên giường, không muốn sống nữa. Không phải vì đau, mà vì tôi thấy đời này quá bất công với mình. Nhưng điều khiến tôi sợ nhất không phải là bệnh tật, mà là khi tôi bắt đầu tu luyện, tôi mới phát hiện ra cái cần thay đổi không phải là số phận, mà là chính tôi. Bạn có nghĩ khi bước vào tu luyện, mình phải thay đổi không? Trong video này, tôi không kể một câu chuyện về tôi tu luyện tốt đẹp. Tôi sẽ nói về những lần tôi tưởng mình đang buông bỏ, nhưng thật ra không phải vậy. Khi bước vào tu luyện chân chính mới hiểu ra vấn đề, và chính điều ngày xưa đó suýt nữa khiến tôi không bước ra được, kể cả nơi người thường. Đó là vào một mùa đông. Tôi nhớ rất rõ, không phải vì trời lạnh, mà vì trong người tôi lúc đó còn lạnh hơn cả gió. Tôi nằm trên giường, người nhẹ như tờ giấy, nhưng trong lòng lại nặng như đá. Dạ dày đau âm ỉ, như có thứ gì đó đang cào cấu bên trong. Từng chút một. Tôi không ăn được, không ngủ được. Mỗi lần nuốt nước bọt, tôi cũng thấy như đang nuốt từng cây kim trong cổ họng của mình. Trong nhà thì im lặng, không ai nói ra nhưng ai cũng biết. Họ đang chờ một điều gì đó, có thể là xấu hơn. Còn tôi không chờ. Tôi sợ, sợ đến mức ban đêm tôi mở mắt nhìn trần nhà. Trong đầu chỉ có một câu hỏi lặp đi lặp lại. Nếu cứ thế này, mình sẽ đi đến đâu, mình sẽ về đâu? Vì tôi luôn cho rằng tôi là người rất yếu về sức khỏe. Không phải yếu về tính cách, mà yếu cả thân lẫn tâm. Cơ thể tôi giống như một cái nhà mục nát, chỗ nào cũng có vấn đề. Tôi nhìn những người cùng tuổi, họ đi lại, làm việc, cười nói, rất bình thường. Còn tôi, chỉ bước vài bước cũng mệt, chỉ ăn vài miếng cũng đau. Tôi bắt đầu hỏi rất nhiều lần, tại sao lại là tôi gặp phải điều này? Tôi không làm điều gì xấu, vậy tại sao tôi phải chịu như vậy? Câu hỏi đó, tôi lặp lại trong đầu hàng trăm lần, nhưng không có câu trả lời, chỉ có sự im lặng. Cầu xin thần Phật cũng mỏi cổ, cũng run lưỡi, há miệng biết bao ngàn lần. Rốt cuộc, tôi cũng chưa nhận được gì. Rồi có một ngày, cơ thể tôi không chịu nổi nữa. Tôi không ăn được. Dạ dày đau như có thứ gì đó cào từ bên trong. Tôi gầy đi nhanh chóng. Tôi soi gương, cảm thấy không còn là tôi nữa. Mắt trũng xuống. Xương gò má nhô lên. Da sạm đi như một người vừa trải qua bệnh nặng rất lâu. Tôi bắt đầu sợ. Tự nhủ mình rằng sống như thế này mãi. Gia đình nhìn tôi, cũng không nói gì nhiều. Nhưng tôi biết, họ đang dần mất hy vọng. Còn tôi, cũng vậy. Rồi tôi bắt đầu bước vào tu luyện như một phép lạ. Coi như là tình cờ. Nhưng nếu nói thật, tôi không bước vào tu luyện vì tin. Tôi bước vào vì không còn đường lui. Tôi cầm cuốn sách chuyển Pháp Luân lên đọc. Tay run nhẹ. Không phải vì yếu, mà vì trong lòng tôi có một câu hỏi mà tôi không dám nói ra. Đó là, nếu mình tin mà không khỏi bệnh thì ra sao đây? Đó là lần đầu tiên tôi nhận ra, tôi không chỉ bị bệnh ở tâm trí và thân thể, mà tôi còn bị trói buộc bởi nỗi sợ hãi trong chính tâm hồn mình. Nếu phải nói thật, thời gian đó, trong tôi lúc đó có 4 thứ giằng xé nhau trong tôi. Tôi sẽ nói đúng như vậy. Điều thứ nhất tôi thấy tôi khi đó là khi tôi bước vào tu luyện, nhưng lúc đó lại nghi ngờ,
Khi tôi bắt đầu học Pháp, tôi không dám bỏ thuốc tây mỗi ngày. Hắt hơi, sổ mũi gì tôi cũng uống thuốc. Và rồi, tôi đọc sách, đọc các kinh văn khác của sư phụ. Nhưng tay vẫn đun bình sắc thuốc trên bếp. Tôi muốn tin vào Đại Pháp nhưng lại sợ. Sợ nếu buông thuốc tây này ra mình sẽ không còn gì để bám vào nữa. Vì lúc đó tôi mới bắt đầu tu luyện. Nhưng thực ra, đó không phải là tu luyện chân chính. Có đúng vậy không? Đó là mặc cả. Có phải vậy không? Tôi nói mình đang tu, nhưng tay vẫn bám vào từng viên thuốc như một cái phao. Dĩ nhiên, tôi không tin thuốc có thể cứu mình hoàn toàn, nhưng tôi cũng không dám bỏ nó. Giống như một người đang đứng giữa sông, biết cái phao đó đang xì hơi, nhưng vẫn không dám buông cái phao mà mình đang ngồi trên đó. Điều thứ hai tôi thấy khi đó là, tôi nói mình muốn thay đổi, nhưng lại oán trách mọi thứ. Tôi từng oán trời, trách đất, tại sao người khác khỏe mạnh, còn tôi thì như thế này. Tôi nhìn người ta đi lại bình thường, mà trong lòng tôi như bị ai bóp chặt. Không phải ghen tị, mà là uất ức trong lòng. Một kiểu uất ức rất âm thầm của một người thất thế. Cũng có nhiều lần, tôi biết điều đúng nhưng lại không dám làm. Khi tôi bắt đầu hiểu ra nhiều điều, tôi biết Đại Pháp là tốt. Tôi biết mình nên nói cho người khác nghe. Nhưng khi đứng trước người khác, miệng tôi không mở ra được. Đầu óc trống rỗng. Tôi sợ họ từ chối Đại Pháp của tôi đã tin. Tôi sợ bị người khác cười mình. Tôi sợ bị hiểu lầm là thế này, thế khác. Tôi cũng nhận ra rằng, tôi không thiếu hiểu biết. Chỉ là tôi đang thiếu dũng khí của một người tu luyện chân chính. Điều thứ ba tôi thấy mình lúc đó là, tôi muốn làm người tốt, nhưng không chịu được khi bị người khác nói về mình. Tôi nghĩ mình là người không tệ, nhưng chỉ cần ai đó nói một câu chạm vào, là tôi lập tức bật lại. Không cần đúng sai, chỉ cần cảm thấy bị đụng là tôi phản ứng. Có lúc tôi biết mình sai, nhưng vẫn không muốn nhìn nhận điều đó. Vì trong lòng tôi có một thứ rất cứng nhắc, đó là tôi không muốn bị coi là kém hơn người khác. Một con người mới bước vào tu luyện như tôi, trong lòng còn biết bao ích kỷ, chứa chất hiềm khích, và còn đâu đó như không có điều thiện, không có chân và nhẫn thì chẳng có gì. Điều thứ tư, tôi thấy mình lúc đó là, tôi biết mình phải thay đổi, nhưng lại sợ mình không làm được. Đây là điều tôi ít khi dám nói nhất, bởi không hiểu pháp lý về tu luyện, nên trong lòng đầy nghi hoặc và đầy sợ hãi. Tôi đã đọc những câu chuyện của đồng tu khác khi đó. Tôi thấy họ làm được, họ vượt qua được. Còn tôi thấy mình chậm, rất chậm. Có lúc tôi nghĩ, hay là mình không phải là người có thể tu tốt, hay mình không xứng đáng là học viên Đại Pháp. Làm sao mình có thể là đệ tử của sư phụ được? Và rồi, có một khoảnh khắc đã đến rất lặng lẽ. Không có chuyện gì lớn xảy ra. Chỉ là một ngày, tôi ngồi một mình. Trước mặt là đống thuốc tây. Tôi nhìn nó rất lâu. Không phải chỉ nhìn bằng mắt, mà thêm cái nhìn bằng một câu hỏi rằng, thứ mình đang giữ ở đây, thuốc này có thật sự đang cứu mình không? Tôi không trả lời ngay. Nhưng trong lòng có một thứ gì đó đang rơi xuống. Không phải niềm tin, mà là sự dựa dẫm, sự bám víu. Tôi nhận ra rằng, tôi không sợ bệnh, mà là tôi sợ mất đi thứ mình đang dựa vào. Dựa vào thuốc tây. Và chính nỗi sợ đó mới là thứ giữ tôi lại. Lúc đó tôi buông bỏ. Không phải vì dũng cảm, mà vì tôi thấy rõ rằng, nếu không buông bỏ, tôi sẽ không bao giờ bước tiếp được nữa. Đó là hoàn cảnh tôi lúc đó.
Tôi không cổ súy cho việc người khác bỏ thuốc đông hoặc thuốc tây. Tôi chỉ kể về chính tôi đã xảy ra như vậy. Và rồi, một ngày, tôi đọc đến một đoạn Pháp. Tôi dừng lại rất lâu ở đoạn Pháp đó. Không phải vì tôi hiểu sâu mà vì tôi thấy. Lời giảng trong sách Chuyển Pháp Luân, ngay đoạn tôi đọc đã chạm đến chính lòng mình. Tôi chợt nhận ra rằng tất cả những điều tôi đang trải qua không phải là ngẫu nhiên, cũng không phải là bất công, mà là một cái gương để tôi tự soi rọi chính mình. Tôi tự hiểu đó chính là cái gương phản chiếu chính tôi. Tôi đã oán trách người khác, nhưng thực ra tôi đang trốn tránh chính mình. Tôi muốn thay đổi hoàn cảnh, nhưng lại không muốn thay đổi tâm tính của mình. Tôi muốn được cứu, nhưng lại không chịu buông bỏ nguyên nhân gây ra hiện tại của tôi lúc đó. Khoảnh khắc đó, trong lòng tôi có cái gì đó vỡ ra. Rất nhẹ và rất thật. Tôi bắt đầu nhận được. Những giọt nước chân thiện nhẫn bắt đầu tưới tẩm vào lòng mình. Mãi sau này tôi mới hiểu, không chỉ riêng tôi, rất nhiều người cũng đang sống như vậy. Họ nói muốn thay đổi, nhưng lại không dám rời khỏi những thứ quen thuộc. Ví như một công việc khiến họ đã mệt mỏi, hoặc một mối quan hệ đã khiến họ tổn thương, hay một thói quen mà họ đã biết mình là sai, biết sai về pháp lý mình học, biết điều đó không nên làm và không được làm, nhưng họ không muốn thay đổi, không phải vì họ không biết, mà vì họ sợ khoảng trống sau khi buông bỏ điều đó. Rất nhiều người đang sống trong một vòng lặp giống nhau. Có thể đó là gặp chuyện thì họ luôn oán trách, có đau khổ thì họ luôn tìm cách né tránh, và họ muốn thay đổi cho tốt hơn, nhưng không muốn thay đổi chính nội tâm của mình. Họ tưởng mình đang tìm câu trả lời, nhưng thực ra, chỉ đang tìm cách để tiếp tục giữ nguyên con người cũ của mình. Vậy mà họ nghĩ mình là đang tu luyện. Thật tiếc thay cho tôi những ngày đó, khi tôi nhìn lại mình khi xưa, và chỉ có Đại Pháp và sự từ bi của Sư Phụ mới kéo tôi ra khỏi vũng lầy của chính mình. Và dần dần, tôi bắt đầu thay đổi và buông bỏ con người thường của mình. Không phải những việc lớn, mà từ những điều rất nhỏ. Cách buông bỏ của tôi là khi bị ai đó nói nặng hay nhẹ thì tôi cũng im lặng. Không phải vì tôi yếu thế hơn họ, mà vì tôi muốn nhìn vào tâm mình trước. Muốn mình thực sự có một khoảng hướng nội trước. Mỗi khi tôi nói về vẻ đẹp của Đại Pháp trước người khác, tôi vẫn mở miệng. Dù nói không trôi chảy, tôi vẫn nói. Mỗi khi trong đầu tôi có nghi ngờ xuất hiện, tôi không đẩy nó đi mà nhìn thẳng vào nó. Dần dần, tôi thấy mình nhẹ đi. Không phải vì cuộc sống dễ hơn, mà vì tôi không còn chống lại nó nữa. Tức là, tôi không chống đối, không hiềm khích, không tị nạnh trong chính vấn đề của mình và người khác. Khi tôi thật sự buông bỏ, dù chỉ là chút nhỏ. Tất nhiên, mọi thứ không thay đổi ngay lập tức. Không có phép màu xảy ra trong một đêm hoặc ngay tức thì. Nhưng có một thứ thay đổi rất rõ, đó là tâm tôi nhẹ đi. Và khi tâm nhẹ đi thì thân thể cũng dần thay đổi. Ở thời gian ngày xưa đó, tôi không phải vì cố gắng chữa bệnh gì cho mình, mà vì tôi không còn tự trói mình nữa. Tôi bắt đầu học cách. Tôi không phản ứng ngay khi bị ai đó nói gì về mình. Tôi không oán trách khi gặp khó khăn trong cuộc sống. Và không so sánh mình với người khác trong bất kỳ hoàn cảnh nào. Điều này không phải lúc nào cũng làm được. Nhưng mỗi lần như thế, tôi không còn ghét bản thân như trước nữa.
Sau tất cả, mỗi bước đường tôi đi đều bằng phẳng hơn. Những ngã rẽ trên con đường không còn nữa, hoặc ít hơn. Tôi bắt đầu bước đi từng bước một, trên con đường mình đã chọn. Và đến nay, tôi nhận ra một điều rất đơn giản là con người không khổ vì số phận. Con người khổ vì không muốn buông cái tôi của mình. Thứ giữ con người ở lại không phải là hoàn cảnh, mà đó là thứ họ không dám buông bỏ những cái của người thường đang có. Đó là một vài chia sẻ của tôi trong chủ đề này. Nếu bạn đã từng biết mình nên thay đổi tâm và thân, bạn vui lòng đừng nắm một thứ gì đó quá chặt. Nếu bạn muốn, hãy thử nói thật với chính mình một lần rằng thứ mình đang giữ nơi người thường này có thật sự cần thiết không? Tôi chắc chắn sẽ không có câu trả lời cho bạn, nhưng có thể bạn sẽ tìm thấy nó ở khoảnh khắc mà chính bạn dám nhìn thẳng vào chính mình. Cảm ơn bạn đã xem video này. Nếu có các chia sẻ của bạn ở phần bình luận, tôi luôn đọc, suy ngẫm và tiếp nhận. Trân trọng cảm ơn.